từ cũ đến mới nào lại. Ôi mùi sen thơm dã man. Hương sen rồi đó. Nói chung là những cái này là đều phục hồi hết. Thì anh bảo là trong chiến tranh Ui, không khí nó lạnh thế nhỉ? Không thấy mát nữa. mát thế này kêu lạnh. Xin chào các bạn, chào buổi sáng các bạn. Chào mừng các bạn đến với ngày thứ 2 trong hành trình lang thang xuyên Việt 9 ngày của mình. Hôm qua tập 1 thì chúng ta đã được trải nghiệm những cảnh đẹp ngỡ ngàng đúng không? Của những cung đường ven biển Hà Tĩnh, Quảng Bình. Thì trong ngày hôm nay, trong tập này, chúng ta sẽ đi qua những cung bậc cảm xúc khác với chiều sâu cảm xúc. Khi chúng ta đi qua những vùng đất của những miền ký ức. Có lẽ tập này là tập mà chúng ta sẽ đi qua những miền ký ức các bạn. Có thể gọi nó là như thế. Chúng ta sẽ đến những cái địa danh, những cái vùng đất còn lưu giữ một phần những miền ký ức của lịch sử Việt Nam. Thì các bạn hãy hành trình cùng mình nhé, để chúng ta cùng trải nghiệm, cùng tìm hiểu về một phần lịch sử của đất nước. Họ chụp xong họ đi, họ chụp xong họ đi. Một cái thứ hai nữa là họ thấy mình đến là họ phải đi để mình còn chụp chứ. Ngày nay, khi chúng ta đứng trước cửa sông Nhật Lệ như thế này các bạn, rất dễ để chúng ta bị cuốn theo cái vẻ bình yên của một dòng sông hiền hòa, những cây cầu nối đôi bờ và một thành phố Đồng Hới đang từng ngày phát triển, các bạn thấy không? Nhưng đâu đó ở nơi đây vẫn còn những ký ức lịch sử được lưu giữ. Cửa Nhật Lệ này cũng là nơi mà đại quân của vua Lý Thánh Tông chinh phạt Chiêm Thành lần thứ nhất tiến vào bằng cửa sông Nhật Lệ này đấy. Và khi chúng ta đứng dưới chân tượng đài của mẹ Suốt này, thời gian dường như chậm lại, và những ký ức lịch sử đó lại dội về để nhắc nhở chúng ta về những ngày tháng khốc liệt của chiến tranh đã từng đi qua nơi đây. Vâng, tạm biệt mẹ Suốt, tạm biệt Đồng Hới, tạm biệt một miền ký ức, để chúng ta tiếp tục hành trình đến với những miền ký ức tiếp theo trong hành trình ngày hôm nay. Và chúng ta đã bắt đầu ra khỏi Đồng Hới đây các bạn. Cổng chào tạm biệt. Tạm biệt Đồng Hới, tạm biệt mẹ Suốt.
chúng ta tiếp tục hành trình lang thang xuyên Việt. Để đến với những miền ký ức tiếp theo. Đây chúng ta đang đi qua cầu Quán Hào. Mỗi một hành trình thì mỗi một ngày chúng ta đi qua những vùng đất khác nhau. Nó sẽ mang lại cho chúng ta những trải nghiệm khác nhau, những cảm xúc khác nhau. Có vùng đất thì cho chúng ta những cảnh đẹp thiên nhiên ngỡ ngàng. Đây chúng ta rẽ bên tay trái đi đường tránh các bạn nhé. Còn có những vùng đất thì lại mang đến cho chúng ta những ký ức về một thời đã qua của lịch sử đất nước. Đó chính là những giá trị của những chuyến hành trình lang thang như thế này mang lại các bạn. Đi đường tránh này thì chúng ta sẽ qua được những cái cánh đồng cát và được chiêm ngưỡng cánh đồng điện gió ở Quảng Bình các bạn. Buổi sáng hôm nay thì trời hơi lất phất mưa. Cũng rất may là từ hôm qua mình đi đến giờ thì trời không mưa to, chỉ lất phất thế này thôi. Đó, chúng ta vào check-in chiêm ngưỡng sự kỳ vĩ của cây quạt khổng lồ này. Phải đứng dưới chân nó mới thấy sự hoành tráng các bạn, mới thấy sự khổng lồ của cái trạm điện gió này.
Nghe nó gió, cánh quạt nó chém tôi gió. Sơn bảo cái cây này nó bằng cái bảo cái này cứ bằng cái nhà bao nhiêu tầng? Cái này mà mưa bão ấy nhở. Mưa bão ấy. Đi sáng kìa. Lúc mình dừng, sao lúc mình dừng mẹ cái ô tô ở bên chỗ cái cây ngoài kia phải đỡ phải vào. Đây có một cây này. Nhưng mà vấn đề mình phải vào tận gốc thì anh mới thấy nó hùng vĩ như thế nào, đúng không? Anh đứng dưới chân rồi anh mới thấy nó khủng khiếp. Khủng khiếp nhỉ? Đúng không? À, cái cây này bên kia. Cái này ở bên kia, nó xa. Trông vậy xa phết. Nhỉ? Đấy, chỗ xà tít đầu kia mà, đứng nhìn rất là gần nhưng mà nếu phải Nhìn ngay đây nhưng rất xa đấy, xôi. xa, đúng không? Ít view. Nhìn ngay đây nhưng rất xa xôi. Rất xa. Vâng. Tạm biệt cánh đồng điện gió với những cây quạt khổng lồ. Chúng ta lại tiếp tục hành trình của chúng ta. Chỗ này có một cái đồi cát nho nhỏ ở đây cũng khá đẹp. Đó, cánh đồng lúa mênh mông bát ngát các bạn. Sự sống đã hồi sinh trên những vùng đất khói lửa. Và rời Đồng Hới thì chúng ta tiếp tục hành trình đến với Quảng Trị các bạn. Một vùng đất mà có lẽ chỉ cần nhắc đến tên thôi, lòng người chúng ta bỗng chợt lắng lại. Bởi có lẽ hiếm một nơi nào trên giải đất Việt Nam này mà lịch sử lại hiện hữu rõ nét như ở nơi đây các bạn ạ. Mỗi con đường, mỗi triền đồi, mỗi hàng cây dường như đều mang trong mình những ký ức của một thời khói lửa. Nơi đây, mỗi vạt cỏ, mỗi nhành cây dường như đều mang hình hài của những miền ký ức các bạn ạ. Và một
trong những miền ký ức đó chính là nghĩa trang Trường Sơn, nơi những chàng trai 18 đôi mươi đầy nhiệt huyết ngày nào đã mãi mãi nằm lại. Vâng. Đây, thăm hương bên này có cái phật đèn phò, xong rồi gửi cái hương ở đấy. Các anh hùng liệt sĩ đang an nghỉ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn. Kính thưa quý vị đại biểu, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người, trồng cây là đạo lý cao đẹp của dân tộc Việt Nam. Nhân dịp kỷ niệm 79 năm ngày thương binh liệt sĩ, hôm nay ngày 16 tháng 7 năm 2026 nhằm ngày 3 tháng 6 năm Bính Ngọ, tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, nơi an nghỉ của hơn 10.200 anh hùng liệt sĩ, đến dâng lễ, dâng hoa, dâng hương tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ. Ban tổ chức xin trân trọng kính giới thiệu đoàn hành hương Hà Nội, đoàn do đồng chí Vũ Minh Tú làm trưởng đoàn. Vâng, trong cái chuyến mình đến viếng thăm nghĩa trang này thì sau khi thắp hương ở chỗ trung tâm kia thì đoàn mình 3 người đến từ 3 nơi, nên bọn mình sẽ đi lần lượt từng tỉnh của quê hương của mỗi nơi, của mỗi người. Như mình là trường hợp đặc biệt. Quê mình thì gốc gác ngày xưa lại thuộc về Hà Bắc, sau đó mới tách về Hà Nội, nên là mình sẽ đến cả Hà Bắc và Hà Nội. Và mình đã sống dưới Quảng Ninh, làm việc dưới Quảng Ninh hơn 20 năm, cho nên là Quảng Ninh nó cũng giống như một quê hương thứ hai rồi. Và anh bạn đi cùng kia là người gốc Quảng Ninh đó, cho nên là bọn mình cũng sẽ đến thắp hương ở khu Quảng Ninh. Và còn người bạn gái kia thì bạn ấy là người gốc Sơn La. Đấy, các bạn nhìn bạn ấy mặc bộ cóm Thái, bộ áo truyền thống của người Thái Sơn La thì biết. Đây, đúng rồi, Hà Nội chùa Một Cột đây. Thì cũng sẽ đến cả khu Sơn La nữa các bạn. Chỉ ấy. Đây là khu Hà Nội các bạn. Với biểu tượng chùa Một Cột được che bởi một lá cờ Tổ quốc. Khắp cả cái này. Kia đoàn mấy chị mấy cô kia là đoàn Hà Nội. Lúc nãy mình đứng cùng cái ở ngoài chỗ tượng đài trung tâm ấy, để thắp hương đấy, để dâng hương đấy.
kia đúng không? Đây đây, Bắc Ninh đây, Hà Bắc đây. Hà Bắc. Hà Bắc kia. Đấy nhìn Đúng chữ Hà Bắc to đùng. Tí nữa Quảng Ninh mình ra đằng này đi xuống. Đây thế này à? Đi ra đằng này đi xuống thì là sẽ ra Quảng Ninh Sơn La. Hà Bắc cũng hy sinh cũng nhiều. Đây là Đây là đây là Hải Hưng này, Hải Hưng. Hà Bắc thế Hà Bắc có cái đoạn trên này. Đây là Thái Bình này. Đi nữa lên đi. Đi đây. Đây bên này nè. Thái Bình này. Đây, Thái Bình đây. Đây, Hà Bắc là đoạn trên này. Đây cái này đúng không? Đây, sách này. 100, 300 này. Hai bia này là 312. Tổng bên này 129 nữa. Đúng rồi đây phải. Đấy là thành hơn 400. Khu này hơn 400 đúng không? Tuyệt đấy. Đấy là 72, 73 là ông chồng cái quý là quý không phải không? Hiểu không? Nhớ chưa? 71, 72, 73 là cái năm đấy là Sơn La cũng ít mộ nhỉ. Đấy, Sơn La cũng ít mộ. Bên này là Hải Phòng. Đây, một người con Sơn La mặc áo cóm. Vâng, bạn ấy là bạn cũng
Mặc bộ cóm Thái này là một bộ mà người Thái họ chỉ mặc trong những cái dịp lễ rất là trang nghiêm. Đó. Và đây cũng là lần đầu tiên bạn ấy được đến Nghĩa Trang Trường Sơn, và cũng là cái ước nguyện của bạn ấy từ rất lâu rồi. Họ Triệu. Họ cầm đây, cầm con tụi, lò kiến lợi, cà văn ngô. Cây này nó sao nó mốc đeo rồi rêu phong. Đây có cụ Quảng Ninh. Ta đây rồi. Cái này là phải trồng lần sau vào hàng ban, chứ không phải là cây bàn như thế này. Chưa quan tâm. Ôi Sơn La Lai Châu nhìn tự thân. Đây, Quảng Ninh đây rồi. Quảng Ninh này có 81 ngôi và có một ngôi là vô danh thì phải, nếu nhớ không nhầm trước mình vào. Đây là bia đây. Đúng không? Một liệt sĩ chưa biết tên nữa là 81 tất cả. Ta lại về thành cổ các cụ. Chụp ảnh ở đây không? Đặc biệt Nghĩa Trang Trường Sơn. Chụp ảnh. Mình không ảnh thứ hai đâu nhá. Lại phải ép người xuống đây à? Đỗ đây. Hàng quán ở ngoài này nhiều đấy. Nhưng mà họ không trèo kéo. Cái hay là Chỗ không này trèo không- kéo. Em cũng đã vào rừng này bao giờ đâu. Đây chỗ này là rừng cao su rồi này. Hai bên đều là rừng cao su hết. Cây cao su nữa. Cây cao su đi dễ khó về. Cao su quý hơn người. Khi đi chay tráng thì về vùng beo đấy. Cây bệnh, mỗi khi cây bệnh là cây thời nghỉ ngơi. Lang ta cho trí lang tây, đêm đêm lo lắng ngày ngày chăm lo. Còn thân ta yếu gầy mòn, đau không được nghỉ.
chết mòn cũng không. Về cái chỗ này được cái hàng xà cừ với các thứ nó cổ thụ trông đẹp không? Xà cừ với những cây gì ấy này. Cái này xứng đáng Đấy. trăm tuổi đấy. Có nhiều loại cây lắm. Nhưng mà nhìn thấy không? Nhìn cái cây nó tầng tán, nhìn trông nó sướng, nó đẹp không? Rừng nó phải như Thế thế. là nó phải như thế hết. Đi giữa một hai bên là toàn như thế. Cái này cũng được, cái này cái Đi gì? sang Vâng, tạm biệt Nghĩa Trang Trường Sơn. Tạm biệt một miền ký ức nữa để chúng ta tiếp tục hành trình đến với những miền ký ức tiếp theo của vùng đất Quảng Trị đầy khói lửa này các bạn nhé.
Bến sông Thạch Hãn này anh. Ở đây gì? Bến sông Thạch Hãn đây. Đây trước mặt đây này. Đấy. Đi ra xuống xe nào. Thì mình vào thành cổ trước hay là Thành cổ cái gì? không, thành cổ đây. Thành cổ trong này. Nhưng thôi ra Thạch Hãn một tí nó cua ra thì sao? Thế ra thành bến sông này trước, xong rồi tí nữa mình vào thành cổ nhá. Nhân Còn diện. bên kia là cái gì? Bên kia cũng là bến sông Thạch Hãn. Người ta làm hai bên, anh hiểu chưa? Đấy, người ta làm tức hai là bên. vượt sông này sang kia. Bên kia là bên mình, bên vượt sông. Bên mình đóng quân để vượt sang bên này, anh hiểu chưa? Đấy. Cái đoàn kia nó mới gặp mình. Thế à? Bên kia bên mình. Bên kia bên mình. Vượt sang đây vượt sang bên đây để vào thành cổ đánh nhau. Đấy. Đấy. Phải xuống đây chứ chết rồi. Đấy, cứ xem trên đài báo xem phim mưa đỏ mới tiếp. Đỗ xe đâu nhỉ? Đây hay có khi mình lên đây mình đỗ cho nó mát thế này. Thế đi vào đây. Xong rồi mình đi bộ sang. Đâu thành cổ kia đấy phải không? Thì đỗ đây cho mát đi. Đây đỗ chỗ gốc cây này cho nó mát. Không, cái thành cổ mà ta đi vào có một cái đường. Không, tí nữa mình đi vào cổng chính. Cổng chính. Mình đi vào cổng chính. Dòng sông Thạch Hãn ngày hôm nay các bạn thấy không? Vẫn lặng lẽ trôi. Làn nước trong trẻo và mát lành dưới ánh nắng. Nhưng dưới lớp sóng êm đềm ấy đã từng hòa quyện máu xương của biết bao con người với bao người con đất Việt. Khi tuổi đời mới chỉ 18 đôi mươi thôi các bạn ạ. Đò lên Thạch Hãn ơi chèo nhẹ, đáy sông còn đó bạn tôi nằm. Có tuổi 20 thành sóng nước, vỗ yên bờ mãi mãi ngàn năm.
Vâng, từ bờ sông Thạch Hãn này chúng ta tiếp tục hành trình đến với thành cổ Quảng Trị các bạn. Một trong những nơi lưu giữ những miền ký ức tiếp theo trên vùng đất khói lửa này. Sen mùa này bắt đầu mùa sen này. Mùa này bắt đầu mùa sen. Cái này là cái cũ mới làm lại. Ôi mùi sen thơm dã man. Hương sen rồi đó. Nói chung là những cái này là đều phục hồi hết. Thì anh bảo là trong chiến tranh nó giải bom kín cái chỗ này thì còn cái gì nguyên vẹn nữa đâu. Hương sen. Mùi thỉnh thoảng gió đưa lên mùi hương thơm. Này anh bảo cái tường thành nó dày này cơ mà. Bây giờ cái cổ này là cổ nguyên cả, cái này là cũng phục dựng rồi. Thành cổ Quảng Trị với 81 ngày đêm của máu và lửa. Ngày hôm nay đây, nơi đây đã phủ một màu xanh của cỏ cây và sự bình yên như các bạn thấy. Nhưng bên dưới màu xanh bình yên đó là nơi hàng ngàn chàng trai tuổi đời rất trẻ đã vĩnh viễn nằm lại. Đi giữa không gian này, chúng ta hãy để lòng mình lắng lại và với một nén nhang thơm tưởng nhớ đến những người đã mãi mãi để lại cả tuổi thanh xuân ở nơi đây. Và sau khi rời những địa điểm lưu trữ những miền ký ức ở Quảng Trị,
thì chúng ta lại tiếp tục hành trình trên con đường quốc lộ 9. Đường 9 ngày xưa, một con đường huyền thoại trong thời chiến tranh, hướng về Lao Bảo. Con đường hôm nay rất là đông đúc xe cộ, là cái kết nối những chuyến hàng và những hành trình mới. Nhưng thật khó hình dung rằng trên chính con đường ấy, lịch sử đã từng đi qua bằng những dáng vẻ rất khác. Có lẽ giá trị lớn nhất của những hành trình lang thang như thế này nó không chỉ nằm ở việc chúng ta đi được bao xa, mà còn ở việc mỗi vùng đất giúp chúng ta hiểu thêm một phần ký ức của lịch sử dân tộc.
Trên hành trình dọc theo đường 9 thì anh em mình có đi thẳng ra cửa khẩu Lao Bảo để check-in cột mốc và cửa khẩu các bạn ạ. Cái này thì các bạn cứ vào xin phép và nói chuyện với các anh biên phòng nhé, sẽ được hướng dẫn. Và sau khi check-in cột mốc và cửa khẩu Lao Bảo thì mình có quay về để tham quan một trong những cái di tích ở khu đường 9 này, chính là sân bay Tà Cơn, một trong những trung tâm đầu não của căn cứ Khe Sanh của Mỹ ngày xưa trong chiến tranh Việt Nam. Ngày xưa thì đường 9 này là con đường huyết mạch. Nó là cái khu vực đường 9 ở chỗ sân bay Tà Cơn này, nó là nơi chốt chặn của đường Hồ Chí Minh, đường mòn Hồ Chí Minh. Chính vì vậy cho nên là người Mỹ họ mới muốn đặt một cái căn cứ, một cái cứ điểm ở đây, Đây vẫn là vùng núi mà, núi với mục đích là hy vọng sẽ cắt đứt, bẻ gãy tuyến đường huyết mạch Hồ Chí Minh. mát hơn. Đó. Còn phía quân ta thì đương nhiên là Chỉ huy sân bay, nếu để Mỹ cắt đứt được tập trung ở đây là đường mòn Hồ Chí Minh thì coi như là toàn bộ chiến lược sẽ bị sụp đổ, đúng không? Thế cho nên bằng mọi giá sẽ phải khiến Mỹ rút bỏ khỏi căn cứ Khe Sanh này. đây là đầu Chính vì vậy mà đường 9 nó mới, và Khe Sanh là mới là cái nơi đã một thời cực kỳ khốc liệt trong chiến tranh. đây, những cái trực thăng này, những cái trực thăng này là xương sống trong chiến lược trực thăng vận của Mỹ. Đây kia. Đúng rồi. Con này là con này là Chinook CH47. Con này thì là dòng cái gì Huy à? Huy UH. Không, con này là CH47. Con UH con kia. Con này là UH1. Con kia là chỉ có tải thương binh mới ấy đấy. Con này là Chinook. Con này tải thương binh này, tải hàng hóa này, tải lính đổ bộ này. Hoặc là xe tăng đây là nó cậu về. Cái này thì nó cẩu được những cái kiểu Bọn này là bọn chuyên đổ bộ đấy phải không? bọn này đổ bộ. Nhưng bọn này thì chở được ít thôi. Thằng này chở được ít thôi. Thằng này chở mới nhiều này. Thằng này chở mới nhiều này. Nhưng mà tại sao lại có cánh, có hai cánh mà nó quạt kinh? Đúng rồi. Đến bây giờ cái dòng này nhá, dòng này Mỹ nó vẫn dùng, nhưng mà dòng đời mới nó nâng cấp lên. Nó nâng cấp lên thành không, nó nâng cấp lên thành 2 động cơ chứ không phải 1 động cơ như này. Trong lúc hoành tráng rồi nhỉ? Nó vẫn bay, nó vẫn bay không đấy. hình dáng thì nó vẫn na ná như thế này, nhưng mà nó là 2 động cơ và hệ thống các thứ nó tiên tiến hơn. Giống cái xe ô tô đó. Ngon đúng rồi. Nó toàn dùng mà đi bán lái. Ô, cái cây này có quả gì này? Cây này cái gì anh biết? Măng câu xiêm. À, mãng cầu xiêm. Măng câu xiêm. Cái này còn nguyên bản không? Đây là những cái mô phỏng thôi. Mô phỏng thôi. Đây người ta dựng lên thành những cái chỗ kiểu bốt biếc ấy. Nhìn cái vào dưới biết đúng không? Nó mới cho thêm một cái máy bay kia anh nhỉ? Máy bay cái máy bay cái to nhỉ? Đấy, máy bay vận tải đấy. Vận tải nó. Không khí nó lạnh chứ nhỉ? Không thấy mát nữa. Mát thế này kiểu lạnh. Cái loại xe tăng này là dạng xe tăng không ăn thua rồi. Xe tăng không ăn thua. Đầu kia là M113. Đi đường này, đi đường cọ làm Đây, gì? đi thẳng đây, đi thẳng đây. Gần đây để xem. Thế à? Thế đi. Tôi đi cọ máy đi. Vào phần.
Đấy. Chứ mình định cho mình toe đấy chứ. Đánh ác đấy. T48 đó. Đừng đùa T48. Đây là T48 Đúng đấy. rồi. Không vừa đâu. Nhưng mà nó có đặc tính là tay êm hơn xe của Nga với Chính là xác, Trung Quốc chính là xác. vì lý do là anh có lớp điêu dưới ấy. Lớp điêu của xe xịt của mình cũng có lớp điêu. Loại này là bánh ngược sơn ạ. Vâng. Hẳn như Hai. 3 chóng thôi. 2 cánh quạt quay ngược nhau. Mọi hiện đại đấy. Đây là mấy cái máy bay vận tải mà. Cái con này là máy bay rất nổi tiếng C-130. Nó gọi là ngựa thồ của quân đội Mỹ ấy. Còn cái dòng này trông lạ thế. Dòng này trông lạ hoắc. Dòng này rất là hiếm nhé. Mà lại có 2 cánh đuôi ấy. Cái này mới đưa về đấy. Khả năng có khi phải tháo rời ra. Tháo cánh này ra này, cánh này tháo được mà. Xong về đây lắp lại. Cái này làm lại đúng không? Đúng rồi. Cái này ra tụi sơn này, cái này ngủ lội nước béo. Cái cửa này ông bảo ông ngủ lội nước được đâu này. Cái này nó cũng là đây, cái phần đuôi của nó là 2 cánh đuôi này. Đấy. Cái này lạ nhỉ? Ở đấy 2 cánh đuôi. Không, ở trong phim có nhiều nhìn thấy. Đây, ra đây anh bác ơi, ra đây để biết cái máy bay này nó loại gì. Đây. Có cái hình thù rất là dị. Đây là máy bay vận tải quân sự Fairchild C-119 của Mỹ. Bay ở phần hành đầu tiên cấu trúc 2 dầm phần đuôi, số hiệu máy bay, kiểu dáng thân máy gần triệu, C-120 số hiệu. Đấy. C-150 đây, C-150 tức là dòng Fairchild, tức là vẫn là vận tải quân sự thôi, nhưng mà dòng Fairchild C-119 rồi. Cái bộ phận nào còn thì nó ráp lại, còn C-119 còn là tôn nó bắn ra nó phục dựng lại. Tức là cái dòng này nó cải tiến thành một dòng gọi là AC-130 nhé. Thì nó sẽ đục một bên thân này, xong nó thò mấy khẩu pháo rồi. Một khẩu 100 ly, một khẩu 40 ly và một khẩu nòng xoay 20 ly. Đấy là nguyên bản thời đầu. Bây giờ nó rút ngắn lại thì nó bỏ cái khẩu nòng xoay 20 ly với khẩu 40 ly ra, thì nó để nó thay bằng một khẩu 30 ly nhưng mà bắn nhanh hơn. Đấy. Thì là nó có khả năng bay vòng vài tiếng đồng hồ này. Cái này có phải hiện đại cái này. Thế xong rồi nó dùng cảm biến, dùng các thứ để nó phát hiện các lực lượng mặt đất. Xong là nó dã xuống. Xe tăng, xe vận tải hay là bốt công sự các thứ là an toàn hết. Đấy, tôi thấy bảo là sau đó cứ nhào xuống bắn bọn đoàn xe vận tải giờ. Và mỗi ngóc lên đi rồi. Không phải, đấy là thằng đấy là khác. Còn thằng này thì nó không cần phải ngóc, bởi vì súng nó chĩa vào từ sườn, chọc từ sườn ra chứ không phải ở đầu máy bay. Chọc từ sườn ra và cắm xuống đất sẵn rồi. Nó chỉ bay vòng này thôi. Xong rồi nó bèo thế là nó cứ thế nó bắn thôi. Bắn xuống đoàn xe ấy nhỉ. Ngày xưa gọi là bóng ma Trường Sơn là cái dòng này đấy. Dòng này nó AC-130 đấy. Vâng, sau một ngày hành trình qua hết những miền ký ức ở vùng đất khói lửa Quảng Trị này,
thì Còn một bữa là cái điều đọng lại trong chúng ta ngày mai là cắt cổ nó cũng được. chính là Cái đấy thì mỗi vùng đất đã kể cho chúng ta một câu chuyện của riêng mình. thì đó. Nhưng mà Có những câu chuyện về hy sinh, có những câu chuyện về hồi sinh. Vâng. Và cuối ngày thì mình được đón tiếp bởi một bữa cơm thân mật, một bữa cơm rất chân quý của một người anh ở vùng đất Quảng Trị đầy khói lửa, đầy nắng gió này. Vâng, xin tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở ngày thứ 3, ngày tiếp theo của hành trình lang thang 9 ngày của mình nhé. Xin chào tạm biệt các bạn. Cao lắm, phải giữ gìn nó phải ăn. Ông kia ông ấy thấy em tranh của ông là ông ghét, ông không thèm cạch nữa. Nó cũng dặn kết rồi. Dặn rồi. Dạ, rồi mai cho đi xe khách. Còn ai kể cả nhá. Xe trong tay rồi. Nhá. Mai cho đi xe khách.